cưới. Quang Bảo và Cát Tường xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Và ngày hôm nay cũng như thường lệ chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi quý vị nha. Xin mời. Xong mỗi tuần em hỏi bạn vậy giờ là em là người yêu anh nha, còn bạn nó cười hả vậy. Cười sao cười lại luôn. Em là người yêu anh nha. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Wow. Dễ thương quá, mời hai bạn ngồi. Rồi xin mời hai bạn giới thiệu về mình ạ. Dạ chào chị Cát Tường, chào anh Đăng Bảo và chào toàn thể quý vị khán giả đã có mặt tại trường quay ngày hôm nay. Em tên là Đặng Bá Thành, năm nay em 25 tuổi, hiện công việc hiện tại đang là đầu bếp hãng hàng không Vietnam Airlines. Làm bếp ở trong Vietnam Airlines. Dạ đúng rồi. Làm bếp sao ốm vậy ta? Thường thường mình hít đồ ăn, hửi đồ ăn không mình phải mập sao anh ốm vậy? Nhiều khi là ngán quá cái không ăn được luôn. Anh lén anh không ăn, anh lén đem về cho vợ anh ăn. Dạ cái này thích tim không phải đó chị, là do là bạn Thành đây là bị lãi chúa đó chị. Lâu quá chưa sổ lãi cho nên là có lẽ là lãi đó. Bây giờ em giới thiệu em trước đi. Dạ em xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo. Và chào quý vị khán giả có gặp ngày hôm nay. Em tên là Lê Ngọc Trâm, hiện nay em 25 tuổi. Em đang làm nhân viên sale tại công ty Salon Island. Công ty là về cái gì, em sale về cái gì? Dạ sale về đồ thời trang thiết kế anh. Dạ. Em sale đồ thời trang thiết kế mà tại sao em để em bự vậy trong khi bạn em đầu bếp, tại sao bạn em là nhỏ vậy? Dạ giống như là có một dạng người thì hít hương hoa được không, nó cũng mập nữa chị, là em là dạng người như vậy. Rồi cái cơ duyên nào hai bạn gặp nhau? Tụi em mới quen nhau là nhờ quét Zalo. Dạ quét Zalo thì nói chung là mình phải mở định vị thì mới quét được Zalo với nhau. Em thì không có mở định vị bao giờ hết, mà bạn này quét được em, mà ác cái bạn này ở quận 9 em Bình Tân mà quét được mới ghê. Cái quét nó cách đây bao lâu? Dạ nếu mà tính tới nay thì chắc cũng được 3 tháng. Ủa, mới có 3 tháng rồi hả? Dạ. Ai rủ tụi em đến chương trình này? Dạ. Ai rủ ai? Em rủ. Em rủ. Quen 3 tháng. Định cưới rồi hả? Dạ. Ôi trời ơi. Rồi. Dạ. Rồi sao cái vụ Zalo đó gì Lần nào? đầu tiên ấn tượng gặp nhau như thế nào? Đầu tiên ấn tượng gặp nhau của em là em thấy ông này ốm, đen, xấu, già đó chị. Chat Zalo khoảng một thời gian á. Thì giống như công ty của em có đơn hàng giao quận 4. Em thì em lười, thì em biết bạn này có chạy thêm Grab, làm đầu bếp mà chạy thêm Grab đó chị. Em mới nhắn tin, em hỏi bạn này có rảnh không, thì qua công ty của em và giao hàng giùm em. 21 tháng 12 á, em hẹn ổng, nói là khách á, hẹn giao hàng là 10 giờ. Thì thôi 9 giờ qua shop em đi. Em ngồi em đợi từ 9 giờ đến 11 giờ chị, không thấy bóng dáng bả đâu. Ủa rồi bả đi đâu? Tại nhà em xa quá, nhà quận 9, em là em hứa xuống xuống quận 5 để giao hàng giùm bạn này. Em đợi có phút nào xuống Sài Gòn ghé qua có luôn. phút nào hết? Dạ, đợi mãi mới có phút. Đợi tốn tiền xăng cũng tính luôn. Dạ tính luôn. Mà lúc đó là gặp nhau lần đầu tiên đó hả? Dạ đúng luôn á chị. Ấn tượng gặp nhau là của thấy nhau rồi em sao? ấn tượng bạn này như thế nào? Mập chị mập lắm. Thì Mập đúng hơn rồi, bây giờ. thấy rồi đâu cần nói nữa. Rồi sao Mập mà da ngâm mà cực kỳ nói nhiều. Rồi sao hai người thích nhau? Dạ, nói chung là thấy cũng tội nghiệp chị. Tại từ quận 9 mà xuống giao hàng mình mà ác cái da không có lấy tiền. Bạn này cũng tốt, giúp đỡ mình này nọ vậy đó chị. Em thích đầu bếp, ác cái em thích đầu bếp lắm chị. Em thích từ nhỏ luôn á. Em hứa với bản thân em luôn, lớn lên là phải lấy được chồng đầu bếp. Như vậy? Nó nấu cho ăn chị. Giờ còn muốn ăn nữa đó hả? Dạ. Em thì cái ngày sinh nhật của em thì bạn này bạn chịu khó lắm, bạn đi chợ về sớm, bạn nấu mì spaghetti mà kiểu bạn này bạn mua cái áo á, bà hỏi em là em sợ con gì nhất, em nói cuộc đời em sợ con gián nhất, nói là ông cha sợ gián hả, nói gián nó dơ thôi sợ, thành ra bạn kết nguyên con gián lên ngực áo thun tặng cho em luôn. Mà kỳ vậy, nó cứ người sao vậy? Bạn nói cái mì của bạn nấu dở lắm, ngọt ngay, mì spaghetti sốt bầm bầm, em tưởng nó chè spaghetti không. Ủa rồi sao hai người vô được với nhau hay quá vậy? Lúc nào mới là tỏ tình? Dạ, bạn Thành tỏ tình với em. Phải không? Dạ thiệt luôn á chị. Sau cái ngày đó thì ngày đó sinh nhật em thì cổ làm cho em như vậy, cái em cũng mặc dù dở nhưng mà em thấy cũng siêu lòng, tại vì xưa giờ có ai nói mình ăn đâu, mình đâu bếp, người ta đi nấu cho người ta ăn không. Đúng à. rồi. Mặc dù dở nhưng mà người ta có tấm lòng. Tối hôm đó thì em cũng dắt đi sinh nhật em rồi ăn, thì được cái là em khoái bạn này ăn 2 tô luôn. Vô uống mì cay người ta ăn có 1 tô này, uống mình 2 tô luôn. Thôi khỏi quảng cáo. Rồi cái xong rồi hôm sau nữa mình suy nghĩ bạn này bạn cũng quan tâm mình, nói chuyện kiểu cũng hợp. Hôm sau nó hỏi này là ví dụ giờ mà có ai tỏ tình với Trâm thì Trâm có chịu không? Em nói chịu luôn chị. Ngu sao không chịu. Ế mười mấy năm người ta tỏ tình mình chịu liền chị. Mốt về từ từ tính sau.
Là vậy là tỏ tình đó hả? Xong cuối cùng em hỏi bạn vậy giờ là em làm người yêu anh nha, và bạn nó cười hả vậy. Cười sao cười lại luôn đó chị. Cho nên bạn này hỏi lại người ta cười. Em làm người yêu anh nha. Sao vậy, lúc đó là sướng quá. Vui quá chị. Vui quá, lọt bẫy mình rồi. Sướng với người luôn á chị. Lúc đó em thấy sao? Em sao im lặng không nói gì luôn. Rồi đó là Em đứng hình rồi phải không? là Rồi đúng hôn đầu tiên. Nụ hôn đầu tiên của Đừng nói mà vừa hôn mà vừa cười nữa nha. Dạ không chị, lãng mạn lắm á chị. Lãng mạn. Dạ. Sao? Dạ. Đi Vũng Tàu chơi, nắm tay dắt lên trên tượng Chúa Kitô á chị. Xa lắm, leo lên trển là em muốn học máu luôn á chị. Thở muốn chết thiệt. Lãng mạn quá. Dạ, xong cái lên tới trển cái leo tới trển đi ra tới cánh tay á chị, lãng mạn chị, nhìn xung quanh vậy nè chị, nhìn vậy nè, nhìn xong cái quay vào ôm hôn cái chốc cái hết, lãng mạn. Câu chuyện nó kết lãng xẹt luôn á. Hôn cái chốc vậy thôi hả? Dạ. Là mấy giây? 5 phút luôn á anh. Hôn cái chốc mình mà bà kể chuyện thiếu sự thật. Bởi vậy. Hôn cái chốc tôi hình dung là hôn cái chốc là hôn nơi má. Còn hôn 5 phút là phải dung vậy nè mới là. Dạ đúng rồi, vậy nè chị. Vậy sao kêu bằng cái chốc được? Mắc cỡ chị. Rồi có cái chuyện gì vui buồn hề hước với hai bạn nữa không? Hai bạn này chắc chuyện hề nhiều lắm nè. Dạ, chuyện buồn đâu có đâu chị. Em khẳng định là không dám buồn với em luôn chị. Tại em lúc mà tỏ tình xong á là em nói luôn, nếu như mà trong thời gian quen em á mà anh có là em buồn, anh đóng phạt cho em 500.000 nha. Bữa giờ đóng lần nào chưa? Dạ em cho chuyển khoản. Chuyển lần nào Thiếu chưa? em nhiều lắm luôn á chị. Nhiều Thiếu rồi, mà chị. nhiều rồi. Đâu 300 mấy chục triệu rồi á. Tiền Trời đất đó ơi. tổn thất tinh thần của em đó chị. Lần 500 bây giờ thiếu 300 mấy chục triệu, mới 3 tháng thiếu 300 mấy chục Dạ triệu. mấy em lần kể chị chia nghe cho ba. dễ hiểu lắm. Ví dụ đi ngang qua đó, sau này mập quá vậy, 500.000. À hiểu rồi. Dạ vậy đó chị. Cái chuyện vui thì em ở giống như là em ở Sài Gòn, nhỏ lớn ở Sài Gòn luôn mà chưa bao giờ đi được cầu ánh sao. Mà nghe người ta đồn á cầu ánh sao đẹp dữ lắm chị. Cái bữa đó bạn này rủ em đi cầu ánh sao. Em nói ủa nhìn sao rất vui vậy? Dẫn em tới ngay chân cầu luôn chị đó. Đó cầu ánh sao đó em. Mà hôm nay nó không có bật đèn nên chợ tối. Chất quất luôn. Dạ, mà đi 3 lần y chang như vậy luôn chị. Ủa mà rốt cuộc là cậu anh sao nó có mở đèn không? Giang hồ đồn ngày nào cũng mở. Mà em đi 3 lần không ngày nào mở. Vậy em coi lại con đường ăn ở của em. Dạ. Con đường đi của em. Rồi tại sao, động cơ gì, cái gọi là cái sự kiện gì mà mới có 3 tháng mà tính cưới nhau? Là coi bài tarot đó chị. Dạ. Tức là trước khi quen bạn này thì em cũng đang bị thất tình, bạn này cũng bị thất tình. Bạn này có tình đâu thất. Thích ta không đáp lại buồn. Đơn phương. Đơn phương rồi sao nữa? Thì đầu năm á em có đi coi bài tarot đó chị. Cái người đó nói với em á là sau này em sẽ có người chồng chung thủy lắm. Già, có tiền nhưng mà kiểu như là làm không được nhiều tiền. Sao em thấy bạn này giống như vậy, cái em vớt luôn, em nghĩ là chắc là người của em rồi đó. Tại đâu già đâu, nó trẻ mà. Dạ 25 tuổi so với em thì chắc nhìn thấy già. Anh là người đầu tiên nói em trẻ. Lúc đó em không biết bạn này báo bài. Thì khi mà em quét Zalo thì hai đứa có chia sẻ với nhau là những cái câu chuyện về cuộc sống, chia sẻ vui buồn đó chị. Thì từ hai đứa mến nhau qua những cái lần tiếp xúc, giống như là em nói là nhiều khi người ta yêu nhau 4-5 năm nhưng mà tình cảm người ta chợt nhận ra người ta không hiểu nhau, không sâu đậm, mà nhiều khi mình yêu 2-3 tháng mình nghĩ là người này là dành cho mình. Cho nên là em mới quyết định là thôi để cuối năm nay gia đình sẽ họp lại với nhau rồi tổ chức đám cưới cho hai đứa, dự định là đầu năm 2019. Em dẫn nhau về gia đình chưa? Dạ dẫn rồi. Thì Gia đình có ý kiến gì không? Có ai phản đối gì không? Dạ không ai phản đối hết trơn chị. Tại vì được cái nhà em cũng hiền. được cái ba em nói một câu hai đứa dễ thương ghê, giống số 10. Vậy thôi, chịu luôn. Nhưng mà nhanh quá không? Nãy giờ cười không nhưng mà vô chuyện đám cưới phải suy nghĩ kỹ lưỡng, cẩn thận nha. Dạ, từ trước tới giờ chưa có người nào quan tâm mình hết á. Thì cái bạn này quan tâm mình, cảm thấy là chắc người này dành cho mình rồi. Tại vì hồi đó giờ em chưa quen ai nên em đâu thấy ai quan tâm đến em. Chứ thật ra hồi đó giờ anh quen ai anh cũng quan tâm vậy. Có người đốt nhà kìa, wow. Bạn trả lời đi. Hiện tại trong lòng đối với anh em là duy nhất. Hiện tại Thì hiện tại thôi, tương lai thì sao? Tương lai em cũng sẽ là duy nhất đối với anh. Rồi em thấy bạn này có những tật xấu gì? Em muốn thay đổi điều gì? Thì đối với em thì bạn này thì ngoài ngoại hình ra
là không phải là được đẹp mắt, thì đối với em cái đó không quan trọng. Thì ngoài ra thì bạn này có một cái tật xấu là nó nói nhiều, còn điều nữa là hay bóc phốt cho em, giống như chụp hình dìm hàng em ở lên Facebook cho người ta vô ta biết ta cười chơi. cười chơi. Nhưng mà giờ hai người yêu nhau tới được chừng nào rồi, yêu nhau bao nhiêu rồi? Chắc 100% chắc em cũng 99 đó chị. Đó là em thôi, còn anh này Dạ em là 100%. hai bạn có cái nào gây lộn cãi lộn mâu Dạ thuẫn chưa gì luôn không? chị. Hiện tại tới bây giờ thì chưa có gây lộn hay cãi lộn gì luôn. Có mới nghẹn qua mới quýnh lộn. Giống như bạn đó mắc cười lắm chị, mấy cái ngày lễ hay gì á, chúc mừng nhắn tin Zalo cho em, chúc em vui vẻ, hạnh phúc, cố gắng thành công công việc gì đó, thì em nhắn tin để như là mình lịch sự á chị. Em nhắn lại cảm ơn anh, em yêu anh. Vậy thôi mà chửi em giận em nguyên ngày chị. Sao vậy? Dạ ý là nói là quan tâm em chút, ví dụ như là ngào, ví dụ như còn xíu bạn này nói chuyện chút mất, dạ cảm ơn anh yêu anh. Rồi quýnh lộn, sao quýnh Dạ. lộn? Ai quýnh ai? Như qua công ty em chơi á chị, em ngồi nói chuyện cái đi về đúng quá, nhạt quá, cảm chút vậy mà cảm ơn, không nói vậy. Em nhào vô em bóp nát Bốt mà. hai vú luôn. Nhưng mà bây giờ hỏi thiệt, nghiêm túc là chắc chắn cưới. Dạ chắc cưới. chắn. Mình còn những cái khó khăn gì mà mình còn phải lo lắng không? Khó khăn duy nhất á là khoảng cách nhà em với bạn này khá xa, từ em qua bên này cũng phải 41 cây á chị. Tại công việc hai đứa thì ổn định á anh, thì cái lương của nó cũng ổn định, thì vấn đề tài chính thì nó không có quan trọng lắm. Giờ chỉ quan trọng là giờ cái khoảng cách nó hơi xa, thì mỗi lần mà muốn đi chơi với ảnh mà ảnh đưa về thì ảnh về tới nhà ảnh là khoảng 1-2 giờ sáng. Thì bây giờ tính ra ví dụ lấy nhau xong thì mình ở đâu? Dạ chắc về quận 9 ở chị. Ủa nhưng mà em ở đó rồi mỗi lần em đi làm bên công việc của em thì em đi làm sao? Em cũng chạy từ quận 9 lên hả? Dạ từ tính lên sân bay vậy. Vậy thôi rước về nhà em ở luôn đi. Đi tiện đi làm. Dạ không được chị, Sao vậy? mẹ chửi chết. Sao vậy? Dạ mẹ em khó lắm chị. À không Y quên. không chịu bắt rễ hả? Lên truyền hình đừng bóc phốt mẹ nó gì mẹ quýnh chết. Mẹ em hiền lắm chị. Mẹ em hiền, mẹ em phái của chương trình này lắm. Lát nhớ cắt cái này cho em chết. Cái này để nha, đừng bỏ nha. Mẹ em hiền lắm luôn á chị. Dạ. Mẹ em hiền lắm. Dạ. Nên là mẹ em không đâu cho ở chung. Ủa sao hiền mà không cho ở chung? Còn mẹ nói hay con gái nuôi 20 mấy năm mà mẹ cực rồi, giờ đi lấy chồng theo chồng nhưng mất công mẹ nuôi nữa. Ý là mẹ chỉ muốn là đẩy đi cho liền sao? rồi đúng không? Dạ đi. Thì mẹ em ủng hộ em, mẹ em cũng nói là chừng nào Chiến thì nhờ vậy đó thì mẹ canh mẹ coi vậy. Rồi hôm nay hai bạn còn có điều gì muốn dành cho nhau nữa không? Dạ có, ở đây thì em có một chút bất ngờ cho bạn này. Em xin phép. Cái gì đây? Ở đâu ăn hả? Ăn nữa hả? Dạ đây, ở đây em có một món quà cho hai MC. Quà cho ở tương lai được rồi, và quà cho MC làm chi? Trời ơi dễ thương quá nè. Chị cũng mập lắm á em, chị cũng đang muốn giảm cân nữa cưng à. Rồi Doraemon nè. Nè, ăn bánh ngọt cho cuộc sống toàn những điều ngọt ngào. Bánh em mua hay em làm? Dạ, bánh người ta làm em mua. Dễ thương. Trời ơi dễ thương chưa? Wow. Ngày hôm nay thì anh xin phép tặng em cái bánh này. Anh có hai điều muốn nhắn nhủ với em. Cái thứ nhất là cái bánh này là nó tượng trưng cho cái tình yêu mình cho em ngọt ngào như cái bánh này. Và cái điều thứ hai á, anh không dám nói trước điều gì, anh không biết rằng là mình sẽ có thể đi đến cuối đoạn đường hay không, nhưng mà anh mong rằng tụi mình sẽ làm được. Và hứa với em anh sẽ là người mang lại hạnh phúc cho em, là người đàn ông. Đối với người khác có thể không hoàn hảo, nhưng đối với em là người hoàn hảo dành cho em. Có thể mang cho em một bờ vai để em dựa vào. Và anh yêu em. Em cũng không biết nói gì, tại vì em cũng thuộc dạng mê anh chị. Để em nói một câu cái để mất công đó về anh chửi em nữa. Kệ nói đại đi. Dạ. Em cảm ơn anh nhiều lắm, em yêu anh. Lát về đừng có giận nha, bóp vú. Quá dễ thương, quá dễ thương. Hai bạn thật là rất là dễ thương luôn. Và chị hy vọng rằng là em mãi mãi là một người đàn ông duy nhất của cô ấy. Chị không bao giờ mong muốn có giống như nãy em, chị không thích cái lúc mà em hứa là anh sẽ chắc chắn, chứ con đừng anh không biết nó như thế nào, bỏ cái vế đó luôn. Mình khẳng định luôn anh sẽ là cái người đàn ông duy nhất của em và chăm sóc cho em, bờ vai cho em nương tựa, mặc dù em hơi nặng nhưng không sao. Ví dụ vậy thì đương nhiên trong cuộc sống nó có lúc nó cũng sẽ có những cái khó khăn, nhưng mà không sao em ha. Nụ cười của em rất là sảng khoái, giữ cái nét hồn nhiên ngây thơ đó, cũng có thể vì cái nét hồn nhiên đó mà anh ấy yêu em và chọn em. Dạ em cảm ơn chị. Rồi chúc hai bạn có một tình yêu thật ngọt ngào, thật là đẹp như chiếc bánh kem này. Dạ em cảm ơn chị, cảm ơn bà.
Và xin được chào đón hai bạn đến với vòng xoay may mắn. Và ngày hôm nay chúng tôi có những cái phần quà như sau dành tặng các bạn. Đầu tiên đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Chúng tôi cũng có một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu Ireland trị giá 15 triệu đồng. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ cụm rạp Cinebox. Và dĩ nhiên món quà rất là dễ thương của chương trình đó chính là 3 bình sữa Thịnh Thánh. Rồi. Cho cổ quay Rồi. đi. Chứ quay không vừa ý cổ là về cô nhéo nữa à, cô bóp nữa à. Nó còn đi nữa, nó còn đi. Hết hơi rồi, chưa lên nữa. Rồi. Đó chính là một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Xin chúc mừng hai bạn. Em đến cái quán chỗ điểm hẹn trước. Hai chị em đi mà nó với tâm trạng là em lo lắng lắm. Dạ, cái hình Zalo của ảnh á, trời về già mình xấu nữa. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến với cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai bạn. Em tên là Lê Thị Ái, năm nay em 24 tuổi. Hiện em là sinh viên năm cuối khoa sư phạm trường Đại học Tiền Giang, quê em ở Tiền Giang. Em là Tống Minh Vũ, năm nay 29 tuổi. Hiện tại công việc em là đại diện tiêu thụ kinh doanh cho bên nhà máy bia Việt Nam. Uống bia dữ không? Tiêu thụ mà. Ít hả chị? Ít. Đúng nơi đúng chỗ. Hiện tại hai bạn đều sống ở Tiền Giang. Dạ đúng. Hai bạn quen nhau bao lâu rồi? Dạ em và anh quen nhau gần 2 năm rồi. Mình quen nhau như thế nào? Dạ vào một buổi chiều chủ nhật ngày 28 tháng 8, anh nhắn tin em chỉ xem rồi em không có trả lời. Em có nhắn tin lại là sao cô giáo ai cũng chảnh hết. Nó lúc là em dị ứng lắm. Tính nhắn tin lại là chửi rồi, nhưng mà nhắn tin lại thì anh nói chuyện với một cái phong thái rất là dễ thương, có vẻ hợp với em, cho nên là em tiếp tục là trò chuyện với anh. Bao lâu hai bạn gặp nhau? Nhân dịp Quốc Khánh thì em mới hẹn, nhưng mà bà xã thì không dám tại hồi gặp. đó giờ nếu mà bạn quen mà bạn bè thì em cũng mời về nhà, hay là bạn khác giới mà muốn tìm hiểu á em cũng mời về nhà, chứ em không có đi mà hàng Không đi quán. chơi ngoài đường. Dạ không đi. Nhưng mà em cũng có chiêu, em nhắn tin rồi suốt cũng dụ ngọt để mà giống như là có cái cuộc hẹn đầu tiên. Em đồng ý em đi với anh, nhưng mà em phải đi Dẫn với bạn theo. một người nữa, chứ em không đi mình. Em đến chỗ điểm hẹn trước. Lúc đó đi hai chị em đi mà nó với tâm trạng là em Lo lắng lắm. Dạ. Rồi ra gặp ảnh đi sao? đi cái hình Zalo của ảnh á, trời về già mình xấu nữa, nhưng mà ra gặp thì trẻ hơn trong hình, nói chuyện cũng được, cho nên là tìm hiểu tới bây giờ. Rồi nhưng mà bữa đó ấn tượng đầu tiên của em dành cho bạn gái em là như thế nào? Là một cô gái rất là dễ thương, thật sự là rất là xinh. Sau đó là nó nhắn tin với nhau nhiều hơn. Rồi đến khi Sau nào mà tỏ chừng tình nào với mới nhau? đi hai người để mà tỏ tình? Không có đi hai người. Ủa là tỏ tình sao? Chỉ có một cuộc hẹn đó rồi Dạ. quay về và tiếp tục là Nhắn tình. Em mới đề nghị với anh, em nói nếu mà anh mà tìm hiểu em vậy á thì anh hãy đến nhà để gặp cha mẹ em đi, chứ mà em không có đồng ý đi ở ngoài hàng quán. Rồi cái tới nhà luôn. Dạ, rồi về gặp mẹ rồi cái không biết là hai người nói chuyện làm sao á, thấy được hay sao á. Dạ, cái về nhà nhắn tin nói chuyện tiếp, cái em nói nếu như mà vậy á thì anh mời cha mẹ của anh xuống đi, cho người lớn gặp mặt nhau để nói chuyện. Là lúc đó hai bạn nụ hôn đầu tiên đâu? Nụ hôn đầu tiên là lúc nào? Dạ thì thời điểm đó thì cha mẹ em mới xuống nhà của bà xã. Là chưa hôn là xuống rồi hả? Chưa. Ủa sao Coi như là coi hai cha mẹ là phải gặp. Dạ đúng rồi, tại nhau, vì thương có thể con, là thương cháu trước. theo phong cách kiểu truyền thống. Sau hai gia đình gặp nhau rồi á thì bắt đầu cho hai đứa quen nhau. Thật là lúc đó không có quen nữa, anh cũng chưa có tỏ tình với em, mà em cũng chưa có chấp nhận là quen anh nữa, cứ là tìm hiểu với nhau vậy thôi á. Khoảng 3 tháng sau em có một cơn bệnh nhập viện. Một tuần lễ đó là anh và mẹ em hai người á là thay phiên nhau chăm sóc em. Từ đó em thấy được cái tình cảm của anh là đối với em là chân thành. Rồi ở trên nhà anh á, bà ngoại của anh á mới đề nghị là thôi mình bỏ rượu đi, để hai bên á là gắn kết tình cảm với nhau hơn. Là cũng chưa có hôn gì luôn. Nếu mà gọi là cái nụ hôn mà thật sự á, là hôm bữa trình thiệp 20 tháng 10 phải không anh? Anh mới hôn. Dạ sợ lắm, hồi hộp. Tức là 1 năm sau khi hai bạn bắt đầu quen nhau á hả? Dạ đúng rồi. Mới là hôn đầu tiên. Dạ. Cặp này cũng hiếm luôn á. Bây giờ cũng Lạ mới quá. còn lắm luôn á. Gần 2 năm thì mình có cái biến cố gì xảy ra hay giữa hai bạn không? Có giận dỗi với nhau không? Dạ có. Hôm bữa đó em thì nói chung là nóng tính mà lớn gan lắm.
Hôm đó đi học không có mang theo điện thoại riêng của bản thân. Rồi anh thì xài 2 cái điện thoại, một cái là smartphone, một cái là cùi bắp. Rồi anh mới cái smartphone là anh sử dụng trong công việc của mình, còn cái cùi bắp thì để nghe công việc trong gia đình á. Dạ, cho nên là anh nói thôi em lấy cái điện thoại này của anh á đi rồi còn trưa khi nào ra rồi em gọi anh lại đón. Đi ăn trưa rồi uống cà phê rồi mình đi học tiếp, rồi cái anh cũng chịu nữa, cũng đồng ý. Rồi cái trưa ăn trưa nghỉ trưa xong rồi cái tới giờ đi học cái chứng lên đòi cái điện thoại kia đem theo. Rồi lấy cái điện thoại smartphone của em. Rồi cuối cùng anh có đưa không? Dạ không, anh nói là anh còn công việc nữa, sợ nhiều khi dạ sếp hay là mấy đồng nghiệp đầu điện anh không có thể liên lạc được với họ, cái giận cái bỏ đi, không thèm lấy cái nào luôn. Cái chiều tới tan học 4 giờ đi về, đi qua bên bến xe buýt đón xe đi về. Ủa anh không tới đón Dạ, luôn bản hả? thân bà xã em là đi xe buýt không được, em tới Dạ, em đứng có. em đợi. Dạ, Giống có. như là 4 giờ tan học ra thì em cũng tới trước 4 giờ em đứng em đợi. Em đứng ở bên bến xe bên kia kìa, em nhìn qua em thấy anh nữa, em mượn điện thoại em gọi về nhà cho mẹ nói mẹ điện cho ổng đi về đi, con đi lên xe buýt con đi về rồi, về là chia tay luôn. Kêu nói gì với mẹ Mẹ vậy nói đó? sao? Dạ. Cái mẹ nói cái vụ gì vậy, để về nhà thì có gì thì về nhà nói, có đâu mà làm gì kỳ cục vậy. Rồi lúc đó mới đi xe buýt về, Dạ, lúc đó chi mới làm đi khổ lên bản thân mình vậy xe buýt nữa. về Vui không? Chuyến đó đi sao? Dạ đi ói muốn chết luôn. Đáng đời. Vừa cái tội. Dạ ói rồi nhức đầu nó về nhà đi không nổi luôn. Mẹ bà xã gọi cho em, gọi nói như ý giờ lên xe buýt đi về rồi, cho nên là em mới tức tốc em chạy theo. Là em chạy từ Mỹ Tho mà em chạy xuống tới nửa đường gần tới chợ gạo, bắt đầu mẹ mới điện tiếp, mẹ nói giờ Nhí nó mới lên xe buýt thôi. Mẹ nhà cũng đón nữa chứ không biết, tại vì thấy thời gian mà lâu quá sao không thấy em điện thoại về nhà kia ra rước á. Chồng đã lên Mỹ Tho thì gần tới Mỹ Tho thì bắt đầu mẹ la điện, mẹ nói giờ Nhí về gần tới chợ gạo thôi. Mẹ cũng tham gia cho bộ phim này hay quá ha. Anh ở trên Mỹ Tho anh đi về là cũng khoảng 6 giờ chiều rồi, anh phải về để ba lô xuống thưa cha mẹ xong rồi vô phòng năn nỉ tiếp. Còn có biến cố nào nữa không? Còn có chuyện gì? Có bao giờ anh này giận em không? Dạ có. Sao? Dạ tại vì ghen giận chứ không có em muốn làm gì. Ghen gì? sao? Em làm gì mà ghen? Dạ em thì hay tham gia những cái đoàn trường phong trào ca hát đồ này kia, không có muốn. Vừa rồi nè em vừa tham gia cái chương trình tiếng hát cán bộ viên chức á. Chương trình này có yêu cầu em hát 3 bài là song ca, tam ca với lại tấp ca. Thì song ca là song ca nam nữ, cái không cho em đi hát. Tại vì Dạ Ghen. đi hát với nam mà không cho, mà tam ca tấp ca cho mà song ca không cho. Cái ghen nó nằm trong máu rồi. Dạ. Về hát là phải diễn tả tình cảm, tình tứ các thứ. người tên truyền thống. Dạ nhưng mà em á thì biết cái tính ghen là chọc tức rồi cái mới giận, cái em nói là em đã hủy rồi nhưng mà em giờ em vẫn nói là em đi hát vậy đó. Cái giận bữa đó đi học á, từ cái quãng đường từ nhà tới Mỹ Tho tới trường học á là gần 1 tiếng đồng hồ không thèm nói một câu nào luôn. Dạ trưa nhắn tin em hỏi em sao học không ra đi ăn cơm vậy đó, em cũng giận không thèm nói lời luôn, cái hai đứa nhịn đói. Toàn là sát nhau không à? Cuối cùng là có biến cố gì giữa trong tình yêu của hai em nữa không? Tính từ thời điểm mà quen nhau tới bây giờ á, giữa tình cảm với em và bà xã thì nói chung không có nhiều biến cố. Càng về tiến tới hôn nhân, ngày cưới hỏi á, thì bắt đầu phát sinh ra nhiều cái câu chuyện. Cái câu chuyện đó là không phải là do tình cảm của hai đứa em mà giống như là do hàng xóm á chị. Hàng xóm lớn gì bắt đầu Hàng xóm bên anh đó không biết là như thế nào á mà hay nói này kia đó với mẹ em, cho nên là từ đó có những cái hiểu lầm. Có thể là mẹ nghe lời hay là tin lời hàng xóm gì đó, cái làm cho cái tình cảm nó xuôi giá, nó không có còn vui vẻ như trước nữa, nhưng mà vẫn giữ cái mối quan hệ. Lúc trước đó là cha mẹ lên nhà hay xuống thăm em rồi chơi với cha mẹ em cũng thường lắm. Mà bây giờ thì hạn chế rồi. Mà nói là nói về cái gì mà ví dụ như Dạ, hàng nói ngày em nó đi làm á, xấu. hàng ngày em đi làm thì em đi làm một ngày xong chiều về em chạy thẳng xuống nhà của bà xã luôn. Em chơi tới giống như là 7-8 giờ em về, thì lúc đó không biết hàng xóm hoặc là người nào á nói với mẹ bà xã là nói với cha mẹ em, mẹ ruột em á,
là không có cho xuống thường. Nói chung là Chửi anh, chửi không nói cho là anh xuống. nói này nói kia, chửi không có cho em xuống. Nhưng mà thật sự là không có cái Không bị chuyện vấn đề đó. gì hết. Dạ, Rồi sao hai gia đình không giải thích cho nhau biết? tại vì không có cơ hội để Mà vậy cái nói kế hoạch với kết nhau. hôn của hai bạn là như thế nào? 4 tây tháng 4 tụi em đám hỏi rồi. Lịch đám hỏi đám cưới thì đã có hết rồi. Khi nào cưới? Dạ tháng 19 tháng 9 âm lịch. Giờ mọi sự là ổn thỏa hết rồi chứ gì? Dạ, nói chung là vẫn tiến hành bình thường, nhưng mà tình cảm thì tụi em thì vẫn giữ, nhưng mà tình cảm Xuôi Gia thì không còn vui vẻ nữa. Từ đây đến ngày cưới thì tụi em còn có những cái gì khó khăn gì tụi em phải lo lắng nữa không? Dạ có, là tụi em lo lắng là ở cái cha mẹ. Còn cha mẹ vậy thì tụi em hạnh phúc thì vẫn hạnh phúc rồi đó, là do tình cảm đó đôi của tụi em thôi, nhưng mà thật sự là không có vui. Có cái điều gì mà tụi em muốn đối phương sẽ phải thay đổi không? Qua chương trình thì cũng mong bà xã là thứ nhất á, bớt nóng tính. Cái thứ hai là có chuyện gì thì cùng nhau chia sẻ, hoặc là phải lắng nghe nhau, chỉ đơn giản vậy thôi. Dạ, còn em á thì em mong muốn anh đó là vì là công việc của em phải giao tiếp rồi tham gia những cái hoạt động phong trào, cho nên là anh đó là bớt cái tính ghen lại, tin tưởng tuyệt đối ở em. Cái thứ hai á là khi mà dù có xảy ra chuyện gì đi nữa thì cũng phải chia sẻ với em, nói chuyện với em đó là phải cái câu nói nó phải dài ra, phải ngọt ngào, chứ không có được mà mang tính kích động. Thông qua chương trình thì em cũng có món quà để tặng cho bà xã. Bà xã, anh tin vào duyên số, duyên nợ của chúng ta, thì anh cũng mong là bà xã cho anh một cơ hội để anh có thể thể hiện hết tất cả sự yêu thương, sự quan tâm lo lắng mà thời gian qua anh chưa làm được, và hãy cùng nắm chặt tay nhau đi đến hết quãng đường còn lại, bà xã nhé. Em cảm ơn anh. Ra hai bạn cũng có còn một số vấn đề về phía chuyện của gia đình á, thì Tường nghĩ nó cũng không quá căng thẳng giống như hai bạn nghĩ đâu. Tại vì cha mẹ hai bên thì bên nào cũng thương con cái của mình hết. Và hy vọng chương trình ngày hôm nay khi phát sóng lên á, thì ba mẹ của các bạn cũng sẽ xem được và hiểu được cái nỗi lòng của các bạn. Các bạn sẽ là cái cầu nối để kết nối hai gia đình Xuôi Gia lại với nhau. Còn riêng bản thân hai bạn thì cái tình yêu thì nó cũng chín chắn rồi, tuổi các bạn cũng trưởng thành rồi, có điều là mình bớt nóng đi. Dạ em biết, Đúng rồi, không? em cảm ơn chị. Rồi, chúc hai bạn. Rồi, chúc mừng hai bạn. Rồi, hai bạn yên tâm đi. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn, và đây là những món quà mà các bạn có thể nhận được. Đầu tiên chúng tôi có là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Linh Nga Bridal. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Chúng tôi có một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. 1 triệu đồng đến từ thẻ xem phim của cụm rạp Cinebox. Và ngoài ra chúng tôi còn có 3 bình sữa Nhìn Yêu Là Cưới đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Xin mời hai bạn. Rồi. Và món quà mà các bạn sẽ nhận được cho mình đó chính là một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ cụm rạp Cinebox. Xin chúc mừng hai bạn. Rồi, chúc mừng hai bạn nha. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng đã hết rồi. Cát Tường và Quang Bảo xin phải chào tạm biệt. Nhưng mà quý vị đừng quên khung giờ quen thuộc của chương trình nha, vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị cũng có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua kênh YouTube là MCV Media, cũng như là cổng thông tin Love TV. Và các cặp đôi nào mà chúng ta muốn chia sẻ câu chuyện tình yêu của mình thì các bạn hãy vào Facebook của chương trình Yêu Là Cưới, nhấn nút like và chia sẻ câu chuyện mình với tất cả chúng tôi quý vị nhé. Một lần nữa thì Quang Bảo và Cát Tường xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin chào, hẹn gặp lại.
cưới. Ấn tượng đầu á thì Trinh rất là ghét. Em đen thui hà, còn ảnh á thì lúc nào cũng trắng tươi. Đám bạn trai trong lớp á, đi đá banh chắc 11, 12 giờ trưa. Bạn cho đen lại thì mới tỏ tình được thành công. Trời ơi, chỉ để ý có 3 điểm thôi. Thứ nhất cao, thứ hai là đen, quá đen luôn. Thứ ba là cái giọng nói rất là đặc biệt. Nó ở trỏng. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.